Hi, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với Vajna Podcast. Dành cho những bạn lần đầu tiên đến với podcast này, tôi là Vajna Thiên Kim, là một nhà hoạt động vì môi trường, giảng viên yoga cổ điển và triết học tinh thần Vedanta. Tôi cũng là chuyên gia tham vấn tâm lý và trị liệu phục hồi quốc tế, hoạt động trong lĩnh vực y tế và chăm sóc sức khỏe tự nhiên. Đến với podcast này, các bạn sẽ trải nghiệm một không gian thư giãn tinh thần bởi tần sóng âm thanh đặc biệt, giúp kích thích hệ thần kinh phó giao cảm. Khi nghe podcast này, trạng thái thư giãn và buồn ngủ sẽ đến với đa số các trường hợp. Nếu điều này diễn ra, nó cũng thật tuyệt vời bởi sóng não theta của bạn đã được kích hoạt. Đó cũng là điều đặc biệt mà podcast của Kim sẽ mang đến cho bạn. Các bạn có thể ghé thăm trang web vajnathienkim.org để xem thêm các tài liệu và tri thức được đăng tải miễn phí dành cho cộng đồng. Tôi rất vui khi các bạn đã dành thời gian quý báu để ghé qua và lắng nghe những chia sẻ về cuộc sống này cùng tôi. Và bây giờ, chúng ta hãy cùng đến với buổi trò chuyện của ngày hôm nay. Bạn thân mến, khác với những podcast trước đây, hôm nay Kim không chỉ muốn nói về chủ đề gì đó cụ thể, mà còn muốn cùng các bạn tâm sự về thực tại, về những gì đang diễn ra bên trong hay những gì đang diễn ra bên ngoài thế giới mà chúng ta đang sống một cách trực diện hơn. Mấy ngày qua, nếu theo dõi thông tin, Kim tin rằng chúng ta sẽ đều có chung dòng trạng thái với những gì đã xảy ra ở Myanmar và hệ lụy khủng khiếp của nó. Không biết cảm xúc của các bạn như thế nào, còn Kim, tâm trạng đã trở nên rất nặng nề, xót xa, bí bách vô cùng, và những cảm giác sốt ruột cứ xâm chiếm lấy tâm trí của mình. Dù đã một tuần trôi qua kể từ ngày xảy ra những trận động đất khủng khiếp ở nhiều nơi, đặc biệt là Myanmar, nhưng hệ lụy của nó vẫn đang tiếp tục dày đặc hơn và chưa có dấu hiệu hạ nhiệt. Thông tin cập nhật vụ việc vẫn liên tục xuất hiện trên các phương tiện truyền thông đại chúng. Những hình ảnh đau thương, những thước phim đầy nước mắt liên tục được chia sẻ. Như có một ngôi trường mầm non ở thị trấn Kiause, cách vùng tâm chấn tại Myanmar tầm 40 km, nơi đã từng là ngôi trường của các em nhỏ đáng yêu. Trong chốc lát, tất cả đã bị chôn vùi. Ngay khi các em còn đang cất tiếng hát vui vẻ ở trong những lớp học, thì lòng đất rung chuyển và mọi thứ sụp đổ. Những chiếc ba lô rực rỡ sắc màu, nó nằm lẫn trong đống gạch vụn. Sách vở vương vãi khắp nơi, đồ chơi, búp bê, bảng chữ cái và những chiếc cầu trượt thì bị nghiền nát, nằm xen lẫn giữa những thanh sắt và bê tông đổ nát. Cả thị trấn thì chìm trong đau thương. Các bà mẹ tuyệt vọng gọi tên con mình cả suốt đêm tối, hy vọng phép màu có thể xảy ra. Nhưng 40 em bé đã không thể trở về được nữa. Đã có những gia đình phải sử dụng từ may mắn khi tìm thấy con mình còn nguyên vẹn. Sự thật này quá tàn nhẫn, thật sự quá sức chịu đựng các bạn ạ. Nơi mà những tiếng cười trẻ thơ đã từng vang vọng, giờ chỉ còn lại một đống hoang tàn với những ánh mắt xót thương vô hạn. Những nỗi đau quả là quá lớn. Kim không thể kìm được nước mắt khi chứng kiến những hình ảnh và những gương mặt của những bà mẹ đang gào khóc, ôm lấy tương lai đã mất của mình trong lòng như vậy. Toàn cảnh chỉ còn lại sự mất mát, hoảng loạn. Cả một vùng đất rúng động như thể trái tim của đất mẹ cũng đang thổn thức vậy. Nhưng những điều này xảy ra đối với Kim không phải là sự ngạc nhiên hay mang đến cảm giác bàng hoàng hoang mang, mà nó chỉ thật sự khiến Kim cảm thấy rất đau lòng và nuối tiếc. Bởi những thảm họa thiên nhiên này không phải đến một cách bất ngờ. Các xu hướng, bối cảnh, những hiện tượng lưu ý, tất cả đã được đề cập,
dữ liệu trong các bài dự báo mà Kim chia sẻ với cộng đồng từ nhiều năm trước. Cũng rất nhiều lần Kim nhắc nhở mọi người phải ý thức, phải nhận thức được đúng về thực trạng mà mình đang sống trong ngôi nhà chung này, trong môi trường này, để có thể có những thay đổi kịp thời hoặc có những biện pháp dự phòng cho sức khỏe và tình trạng sống của mình. Đặc biệt là bài dự báo năm 2024 và 2025. Đây là 2 năm nền tảng sẽ diễn ra sự sụp đổ ở nhiều khía cạnh khác nhau với những quy mô từ lớn tới rất lớn. Bạn có thể tìm đọc lại việc Kim đã dự đoán về những sự nứt gãy từ các tầng địa chất và việc sẽ xảy ra những trận động đất dẫn đến thảm họa chết người hàng loạt. Kim sẽ dẫn link ở dưới phần bình luận để các bạn tiện theo dõi. Những sự kiện này thực tế không cần nhìn nhận dưới góc độ mơ hồ mê tín nào đó đâu. Bạn hoàn toàn có thể nhận biết được nó từ những dữ liệu, hiện tượng, từ sự kết nối của con người và tự nhiên. Tự nhiên thật sự đang lên tiếng, đang báo hiệu những dấu hiệu rất rõ ràng trước mắt chúng ta. Mấy bữa nay xảy ra sự việc như thế này, tâm trạng của Kim rất là nặng nề và nó bức bối vô cùng. Những bức ảnh vui cười, những hoạt động công việc mà Kim đăng trên trang Facebook là những lúc mà Kim phải thực hành Hama Breath để cân bằng lại tâm trạng, để cho mình trở lại mức bình thường, có thể tiếp tục làm việc và lan tỏa những điều tốt đẹp đến với mọi người. Nhưng mà song song đó, không thể phủ nhận là khi nhìn vào thực tế những điều đang diễn ra ở môi trường sống của chúng ta và thiên nhiên, nó làm cho Kim không khỏi lo lắng và thật sự cảm thấy cảm giác cồn cào sốt ruột ở bên trong, vì nó là những điều mà mình biết trước khả năng cao sẽ xảy đến, mà mọi người thì vẫn chưa đủ cảnh giác, chưa thật sự có ý thức để có sự trang bị chuẩn bị đầy đủ. Là một nhà hoạt động vì môi trường, Kim đã tận dụng mọi thứ mà mình có, thậm chí nỗ lực tạo ra những bối cảnh để dựa vào đó cất lên những tiếng kêu gọi, tiếng nói có thể tác động phần nào đó đến mọi người. Từ những bài viết, những video, những khóa học và các buổi trị liệu miễn phí, cho đến các dự án cộng đồng, truyền thông, các kế hoạch thiện nguyện với những quy mô khác nhau và tác động cả phần giáo dục. Nhưng thật sự đáng buồn là Kim đã cố gắng bằng mọi cách. Tiếng nói ấy chỉ như âm thanh vọng vào những bức tường đá, chỉ chạm vào được đến một số cộng đồng nhỏ, một số nhóm người tỉnh thức giữa biển người đang ngủ quên. Kim không trách ai, nhưng Kim buồn đến trống rỗng. Bạn có biết cảm giác đó không? Khi bạn đứng giữa cơn mưa rào, hét lên báo hiệu có một trận lũ sắp tới, nhưng tất cả mọi người đều đang bận nhìn vào màn hình điện thoại, hay bận với những tiếng nói từ những ý muốn khác bên trong tâm trí của mình, mà không nghe thấy bất cứ âm thanh nào khác. Rồi bạn đứng đó hét đến khản cả cổ và mệt mỏi, gục ngã. Sau đó thì dòng nước đã cuốn trôi tất cả. Bạn chỉ biết nhìn theo, nản lòng, bất lực. Thực tế Kim không phải là người đầu tiên cảnh báo về những điều đang xảy ra, cũng không phải là người duy nhất. Nhưng có lẽ Kim thuộc trong một số nhóm người nhỏ đã chọn đánh đổi chính sự sống, sự tiện nghi, danh tiếng, tài sản để bước ra khỏi vùng an toàn, va chạm thực nghiệm, rồi tiếp tục nỗ lực kêu gọi. Khi bắt đầu nhận thức và kêu gọi mọi người cùng nhìn nhận đúng đắn về sự thật, thực trạng về môi trường mà mình đang sống, Kim đã từng rất hy vọng. Nhưng sau nhiều năm nỗ lực, dù kết quả cũng có những điều khả quan, nhưng sự lạc lõng vẫn xuất hiện. Từ sự chán nản đến thất vọng, rồi cuối cùng là tuyệt vọng. Sự thật là trái đất đã không thể thay đổi, đã có quá nhiều những giới hạn không được phép bước qua,
mà hơn 50 đến 70 năm nay, con người của chúng ta đã bước qua những lằn ranh này. Để bây giờ kết quả là thiên nhiên không còn khả năng tự phục hồi và chữa lành tự nhiên được nữa. Cho đến nay, có quá ít người chịu dừng lại việc xem tài nguyên thiên nhiên là miễn phí. Họ vẫn khai thác nó vô tội vạ và không nhận ra để cứu lấy ngôi nhà đang cháy của mình. Nhưng Kim không hề bỏ cuộc. Kim đã chấp nhận trả giá cho những gì mà các thế hệ đi trước đã gây ra để bảo vệ tương lai cho thế hệ mai sau. Kim đã chọn một cách sống có ý thức thì phải có trách nhiệm cho đến phút cuối cùng. Kim đã nghĩ nếu như không thể thay đổi những gì sẽ diễn ra thì cần phải có phương thức nào đó để giúp nâng cao hệ miễn dịch, giúp con người có thể tăng cường được sức chống chịu, sẵn sàng hơn để đón nhận những cơn cuồng phong của thiên nhiên. Hành trình thử thách trên Himalaya mang ý nghĩa như vậy đó các bạn. Đó là câu trả lời của Kim với sự sống và thực trạng biến đổi khí hậu hiện tại. Sau nhiều năm nghiên cứu sâu về sự vận hành của hơi thở và ứng dụng trong nhiều tình huống, Kim nhận ra khi thực hành thở có ý thức và chú trọng việc rèn luyện vận khí qua hơi thở hàng ngày, sẽ có nhiều điều kỳ diệu thay đổi trong chính từng tế bào bên trong cơ thể của chúng ta. Con người cũng sẽ biết trân trọng cuộc sống và sống có ý thức hơn khi sống chậm lại, không còn thở trong vô thức và vội vã nữa. Nên việc Kim quyết định đặt cược mạng sống của mình để thực nghiệm tầng cuối cùng của phương pháp Hammerfest trên đỉnh Himalaya. Nó giống như việc sẵn sàng trả những cái giá phải trả. Thử thách ngồi thiền 60 phút mà Kim thực hiện trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt, âm dưới 25 độ C, mà không sử dụng bất kỳ quần áo ấm hay dụng cụ hỗ trợ nào, là điều mà con người bình thường khó có thể làm được. Ý Kim là một người bình thường như Kim, chứ không phải một vị đạo sư tu luyện lâu năm trên núi tuyết hay một vận động viên được đào tạo chuyên nghiệp bài bản. Điều này minh chứng cho cơ thể của con người chúng ta có thể đủ sức trả giá cho những biến đổi cực đoan của khí hậu và thiên nhiên hiện tại. Hammerfest thực sự thay đổi ngay lập tức quá trình vận hành của hệ miễn dịch trong cơ thể. Kim có thể nói rằng thành công này quả thực là một sự trở về từ cõi chết đối với nhận thức của khoa học thông thường. Và với kết quả kỳ diệu đó, Kim dành tặng cho tương lai của thế giới này. Có một tin mừng cũng chia sẻ với các bạn. Hammerfest cũng đang trong quá trình được thí nghiệm và quan sát những thực chứng cụ thể từ những thay đổi chỉ số trong cơ thể để nhận định được ra rằng đây là một phương pháp thật sự có sự tác động tích cực cho sức khỏe và hệ miễn dịch của con người của chúng ta. Đây cũng là một dự án mà Kim đang theo trong thời điểm này, rất là quan trọng với Kim và chắc chắn là với tất cả mọi người khi nó thật sự thành công. Bạn hãy nhìn vào những gì đang diễn ra ở Myanmar để có thể hiểu được phần nào giá trị của những gì mà Kim đang hướng tới. Động đất đã xảy ra, đã gây nên hậu quả tàn khốc, nhưng đó mới chỉ là sự bắt đầu của cơn sóng dữ. Rất nhiều khủng hoảng nhân đạo đang tiềm tàng và có khả năng cao sẽ trở thành sự thật. Cơ sở vật chất, thuốc men, nhân viên y tế thiếu hụt nghiêm trọng, tình trạng nhiễm trùng vết thương, mất máu, sốc tâm lý, rồi thiếu dịch truyền đã được ghi nhận. Bệnh viện dã chiến dù đã được lập khẩn cấp nhưng không đáp ứng được lưu lượng bệnh nhân. Giao thông thì bị gián đoạn, lương thực lại không vận chuyển được. Nguồn nước lại bị ô nhiễm do sạt lở và các hóa chất rò rỉ. Thì nó dẫn đến việc nguy cơ dịch bệnh sẽ tăng lên cao do môi trường ô nhiễm và nhiễm khuẩn. Thì hệ lụy nhiều hơn nữa mà chúng ta có thể dễ dàng trông thấy bây giờ, đó là bệnh về đường hô hấp. Nó thực sự là mối đe dọa lớn. WHO còn cảnh báo khả năng bùng dịch với quy mô cụm nếu không có can thiệp y tế cấp tốc. Và những điều này đã được Kim nhìn thấy trong tâm tưởng của mình khi thiền ở đỉnh núi dãy Himalaya. Mặc dù vẫn mong điều này sẽ không diễn ra, nhưng giờ đây, cả các nhà khoa học cũng đã nhận định về khả năng cao
sẽ diễn ra dịch bệnh sau một loạt các thảm họa tự nhiên như thế. Thực trạng thì bây giờ nắng nóng cũng làm trầm trọng thêm tình hình mất nước, kiệt sức, sốc nhiệt cho thực tế hiện tại cả hàng vạn người họ đang nằm ở giữa màn trời chiếu đất sau những cái bi kịch. Nếu chỉ dựa vào điều kiện của hiện tại, những khủng hoảng như vậy nó tiếp diễn mà với quy mô rộng hơn thì hệ thống y tế toàn cầu hoàn toàn không có đủ khả năng để tiếp ứng. Chính vì điều này, HamaBreath sẽ có thể trở thành một lựa chọn rất hữu ích trong những trường hợp như thế, bởi vì phương pháp này đã có thể giúp Kim sống sót trong những điều kiện khắc nghiệt như thế. Nó hoàn toàn đủ hiệu quả để giúp nâng cao hệ miễn dịch cho cơ thể. Khi hệ miễn dịch khỏe mạnh, nó có thể có sức chịu đựng nóng hay lạnh khắc nghiệt, cũng như giải tỏa được tình trạng rối loạn tâm lý sau thảm họa. Mọi người có thể sử dụng phương pháp này như một biện pháp dự phòng chủ động để có khả năng chống chọi tốt hơn, hạn chế được bệnh tật, nâng cao sức khỏe để sẵn sàng đối diện với bất kỳ điều gì có thể xảy ra trong tương lai. Hơn thế nữa, một điều chắc chắn xảy ra là không khí ngày càng ô nhiễm như thế. Chúng ta, hay xa hơn nữa là con em chúng ta đã và đang đối mặt với tình trạng nhiễm khuẩn đường hô hấp, và lượng oxy cơ thể hấp thụ trong môi trường tự nhiên bây giờ rất là ít. Thì HamaBreath chính là một phương pháp nâng cao sức khỏe dự phòng cho mọi người trong bối cảnh đó. Thực tế thì Kim cũng đã tiếp nhận nhiều ca suy hô hấp hay các bệnh viêm xoang mãn tính, rối loạn hệ miễn dịch và thậm chí là các bệnh tự miễn của nhiều ca trẻ em trong 2 năm nay. Đây là thực tế đáng báo động về sự mỏng manh của hệ miễn dịch con người trong hiện tại, mà còn là ở bối cảnh môi trường biến đổi ô nhiễm như thế này. Ngay khi trở về Việt Nam từ Himalaya, thực nghiệm thành công tầng cao nhất của HamaBreath ở tầng thứ 9, Kim đã chia sẻ với các anh chị phóng viên và cộng đồng, khẳng định rằng phương pháp này, Kim đánh cược mạng sống của mình để thực nghiệm, để mang về và trao tặng một cách miễn phí cho tất thảy mọi người. Kim đã hứa rằng năm 2025, Kim cùng Vajna Group sẽ tổ chức chuỗi thiện nguyện ở khắp Việt Nam, vừa để hỗ trợ sức khỏe cho mọi người, giúp đỡ các hoàn cảnh khó khăn, bị bệnh mà khó có khả năng phục hồi tự nhiên bằng hệ miễn dịch yếu kém và hệ thống y tế vẫn còn thiếu thốn hiện nay, vừa trao truyền phương pháp HamaBreath tới nhiều cộng đồng bằng các đề án cụ thể, vừa tặng những món quà vật chất để chia sẻ với mọi người những khó khăn trong cuộc sống, từ các tổ chức giáo dục, y tế tới các doanh nghiệp, cho tới các cộng đồng người cao tuổi, trẻ em cơ nhở. Thật sự đó là một hoài bão lớn của Kim cùng tập thể nhiều người hơn nữa đang đồng hành cùng Kim. Kim đã cùng các cộng sự của mình gấp rút chuẩn bị hết thảy mọi thứ cần thiết, từ con người, nguồn lực, thiết bị, các kế hoạch, các mối quan hệ để tổ chức các hoạt động thiện nguyện ngay khi bước sang năm 2025. Kim gấp rút làm những điều như vậy. Bởi lẽ, những sự kiện đã được dự báo đã có nhiều dấu hiệu sẽ sớm thành hiện thực trong tương lai. Những thảm họa tự nhiên mà các bạn đang chứng kiến chính là những dấu hiệu đó. Vì thế, Kim có ước nguyện mang phương pháp này đến càng nhiều người càng tốt, để họ có thể tự chuẩn bị trước, sẵn sàng đối diện khi những làn sóng thiên tai như dịch bệnh ập tới. Vì Kim muốn phương pháp này được đưa đến mọi người một cách chính thức, nên đã đồng hành cùng một số đơn vị báo chí chính thống, muốn thông qua các cơ quan địa phương để thực hiện chương trình một cách bài bản và tuân thủ quy định của địa phương. Nhưng hiện tại, cũng do nhiều yếu tố khách quan, trong đó lớn nhất là công tác thay đổi cấu trúc của các cơ quan nhà nước, nên tạm thời cũng chưa thể triển khai ngay được. Kim cũng mong rằng có thể triển khai được sớm nhất ngay khi có thể, vì biến động môi trường không chờ đợi chúng ta. Đây thực sự là điều mà Kim trăn trở. Có lẽ bạn cũng từng được nghe ai đó nói rằng nếu con người không thay đổi, thiên nhiên sẽ lên tiếng.
Và giờ đây, thiên nhiên đang gào thét bằng những cơn địa chấn, những dòng sông đổi màu, những cơn bão không mùa, những đợt nắng cháy và lạnh cắt da đan xen bất thường. Riêng chỉ từ năm 2023 tới đây thôi, rất nhiều hiện tượng gây chấn động vì trái quy luật tự nhiên hoặc diễn ra ở những nơi không ngờ tới, như lũ quét ở vùng khô hạn như Libya, Iran, Pakistan, rồi tuyết rơi phủ kín một số vùng cát sa mạc ở Ả Rập Xê Út, trong khi nhiệt độ thường ngày thì thường là trên 40 độ C, rồi mưa đá, lốc xoáy giữa mùa hè ở vùng ôn đới châu Âu. Theo thông tin cập nhật gần nhất, thì các nước Ý, Pháp, Đức, Thụy Sĩ đều đang hứng chịu những hạt mưa đá to bằng quả tennis giữa mùa hè. Ở Nam Cực, diện tích băng biển đã ở mức thấp nhất trong lịch sử đo đạc và nhiều khu vực nhiệt độ tăng gần 40 độ C so với mức trung bình. Những sự kiện chưa từng có trong lịch sử khí tượng học, nó đang xuất hiện ngày một nhiều hơn. Sóng nhiệt kép cũng hình thành nên các đợt nắng nóng kỷ lục lên đến 50 độ C, khiến nhiều người tử vong và sản xuất đình trệ. Có một sự thật là không biết các bạn có để ý thấy không, những sự kiện này nếu nó diễn ra một cách đơn lẻ, có lẽ hậu quả sẽ không là quá lớn. Có rất nhiều người vẫn nghĩ nó vẫn ở xa chúng ta mà, hay khi xảy ra sẽ có sự chung tay, tiếp sức của nhiều người, nhiều tổ chức để cùng nhau vượt qua khó khăn trước mắt. Rồi còn nghĩ thời gian cũng sẽ chữa lành tất cả, rồi mọi thứ sẽ trở lại bình thường. Nhưng nếu như những sự kiện như thế diễn ra liên tục, mức độ ngày càng tăng ở nhiều khu vực khác nhau, liệu chúng ta có thật sự vững vàng để chống chọi hay không? Chúng ta thật sự sẽ bị kiệt quệ và yếu sức, bởi vì nguồn lực sẽ không đủ để hỗ trợ cùng một lúc nếu liên tục xảy ra thiên tai như thế. Và đáng buồn là điều này đang diễn ra. Càng ngày số lượng các sự kiện ở mức độ thảm họa càng nhiều, xảy ra liên tiếp và trở nên không thể kiểm soát. Nhưng có một điều mà Kim mong bạn cùng hiểu rằng trái đất không hề giận dữ, không hề trả thù. Trái đất chỉ đang phản hồi thôi. Nó đang tìm cách cân bằng lại sau hàng thế kỷ bị khai thác, bị thương tổn và bị lãng quên. Con người chúng ta là những tác nhân chịu trách nhiệm cho tất cả những gì đang và sẽ xảy đến. Câu hỏi đặt ra là con người có đang sẵn sàng để trả giá cho những hành động tàn phá mà do chính các thế hệ của mình đã gây ra hay không? Vì những gì thiên nhiên đang biểu hiện, từ ô nhiễm môi trường, biến đổi khí hậu, thiên tai, dịch bệnh, đều là những hệ quả, kết quả hệ lụy từ những hành động mà bao thế hệ con người nối tiếp đã gây ra trong quá khứ. Và chỉ khi chúng ta sẵn sàng trả giá cho những hệ quả ấy, chúng ta mới có thể xây dựng một tương lai tốt đẹp và phát triển bền vững. Nhìn thấy những sự kiện thiên tai diễn ra ngày càng nhiều như thế này, thật sự Kim thấy đau lòng lắm. Đôi khi Kim không biết mình cần phải làm như thế nào nữa. Những điều diễn ra thì vẫn đang diễn ra. Mọi người chỉ gửi những lời chia sẻ, cầu nguyện trên các bài viết online thì sẽ mang lại được điều gì cụ thể đây? Rồi mọi thứ lại đâu vào đấy, cho đến khi những làn sóng tiếp theo ập đến. Lại tiếp nối những lời chia sẻ động viên online, cầu nguyện cho nhau, quyên góp. Bối cảnh như vậy rất dễ lại dẫn đến sự hoang mang lớn hơn cho cộng đồng. Rồi người dân sẽ đi vào sự hoảng loạn, mê tín, tin vào những thông tin giả. Kim biết rằng mình và những người cùng chí hướng sẽ phải làm nhiều hơn nữa để rung hồi chuông báo động về thực tại, giúp cho mọi người thay đổi lối sống để phù hợp hơn với môi trường, lan tỏa Hamaref mạnh mẽ hơn đến nhiều người hơn nữa, để tạo hàng rào bảo vệ sức khỏe một cách chủ động cho con người thời nay. Dù chương trình thiện nguyện đang bị trì hoãn trong khi đã chuẩn bị sẵn sàng, nhưng Kim cũng không để thời gian trôi qua một cách vô ích đâu. Thời gian này, Kim đang triển khai đề án thực nghiệm Hamaref. Các khóa học Hamaref đã được tổ chức miễn phí định kỳ, từ lớp online đến offline. Hamaref cũng đã
bắt đầu thu hút được số lượng khá đông đảo người tham dự. Những người tham dự, họ thực hành và đã có nhiều phản hồi rất tích cực. Thật sự là như vậy. Vì với Hama Breath, chỉ cần thực hành, sự thay đổi trên cơ thể sẽ diễn ra rất nhanh và mọi người đều có thể cảm nhận được một cách rõ ràng ngay lập tức. Rất nhiều khía cạnh của cuộc sống có thể ứng dụng phương pháp này. Đây là lý do tại sao Hama Breath được coi là tấm khiên cho sức khỏe toàn diện trong bối cảnh môi trường và khí hậu hiện nay. Tuy nhiên, thật sự vẫn còn rất nhiều rào cản để phương pháp được lan tỏa đúng như nó cần phải thế. Hàng triệu người có thể thức đêm chỉ để nghe một drama tình cảm vô giá trị, nhưng lại rất ít người quan tâm đến sức khỏe bản thân mình và tương lai sẽ xảy đến với tất cả. Mà tất cả trong đó bao gồm cả bản thân họ và những người yêu thương. Đây cũng là điều mà Kim còn đang trăn trở. Trở lại chủ đề chính của chúng ta ngày hôm nay. Có điều gì thật sự miễn phí trong cuộc sống hay không? Để làm rõ điều này, Kim sẽ kể cho bạn nghe câu chuyện của Kim. Trước đây, khi Kim thành công trong xã hội đời sống, kiếm được rất nhiều tiền, Kim cũng chi tiêu rất nhiều cho những sở thích của cá nhân. Thì cũng như bao người, việc kiếm tiền với Kim lúc đó là để xây dựng lớp vỏ bọc hoàn hảo cho mình từ danh vọng, địa vị hay sự thành công, thành tài như gia đình của mình kỳ vọng. Điều này giống như những bậc thang mà bạn sẽ cần phải bước qua để nhận ra những điều sâu xa hơn trong cuộc sống vậy đó. Mà mục đích thật sự của cuộc đời thì không phải như thế. Khi bạn trải qua những thăng trầm, những cú sốc và sự vô thường của cuộc đời đưa đến, từ việc có tất cả đến không còn gì, và lại tiếp tục những vòng lặp để có lại mọi thứ, nhưng có trong sự trống rỗng và sức khỏe thì suy kiệt. Đó là câu chuyện các giai đoạn cuộc đời của Kim. Nó giúp Kim thật sự thức tỉnh để nhận ra những giá trị sâu sắc hơn của cuộc sống. Và Kim muốn tạo dựng những giá trị bền vững, chứ không phải là những giá trị phù phiếm có được rồi lại mất nữa. Khi đã nhận ra, Kim lại càng cố gắng lao động theo một cách đúng nghĩa để tạo dựng thêm nguồn lực cho xã hội, cho môi trường hay nuôi dưỡng sức khỏe và tinh thần của chính mình một cách bền vững. Lúc này, sự nỗ lực không phải chỉ để phục vụ nhu cầu cá nhân nữa, mà thôi thúc trở nên tự do tài chính để thực hiện được những điều cần thiết. Thật sự nó bùng cháy ở trong Kim. Kim cùng nhiều người đã tỉnh thức, chấp nhận và sẵn sàng trả giá cho những gì mà thế hệ đi trước đã tạo ra cho thiên nhiên hiện tại. Nhưng có một sự thật là những chương trình Kim tổ chức miễn phí á, nó thường gặp rất nhiều trở ngại. Vì mọi người tiếp nhận sẽ dè chừng hoặc cho rằng có vấn đề gì đó ẩn tàng đằng sau. Có lẽ vì hai chữ miễn phí đã được sử dụng sai mục đích và nó đã gây ra ảnh hưởng rất nhiều tới niềm tin của con người. Đây cũng là một thực trạng đáng báo động về giá trị tinh thần trong cộng đồng. Như tất cả đều nói, miếng format miễn phí nó chỉ nằm trên cái bẫy chuột mà thôi. Sự thật thì không có sự cho đi nào là một chiều cả, kể cả cho đi trong vô điều kiện. Bởi sự cho đi đã là nhận về rồi. Như việc hướng dẫn phương pháp chăm sóc sức khỏe dự phòng hay giáo dục để nâng cao nhận thức bảo vệ môi trường của mọi người, thì dù được thực hiện trong ý tưởng thuần khiết, hoàn toàn miễn phí, không hề có mục đích thương mại hay mục đích xây dựng danh tiếng gì cả, thì bản thân những người thực hiện cũng thu về được một môi trường trong lành, một xã hội hòa bình, khỏe mạnh, thì họ đang tự cứu lấy chính bản thân của mình rồi. Và đó chính là những điều mà họ thu về được đấy. Vậy thì cái sự miễn phí nó chỉ khác nhau là ở đằng sau mỗi hành động đó nó có mục đích tích cực hay tiêu cực mà thôi. Vậy thì hai chữ miễn phí của Kim nó cũng kèm theo mục đích trong đó đấy chứ, phải không các bạn? Cứ cho rằng mục đích đằng sau của Kim chính là
bằng cách nào đó lan tỏa được, càng ngày càng nhiều người thực hành HMREX càng tốt. Thì chỉ cần họ thực hành thôi, kết quả của sức khỏe và tinh thần của họ, nó sẽ là câu trả lời cho mục đích mà Kim đang hướng tới. Bây giờ, để Kim phân tích một chút về tâm lý chỉ thích nhận những gì miễn phí, thích ngồi hưởng mà không thích làm, không thích bỏ ra, để bị sụp cái bẫy tâm lý miễn phí của nhiều hội nhóm và tổ chức đã thực hiện vì những mục đích không tốt. Thì Kim có 3 luận điểm đưa ra cho vấn đề này như sau. Luận điểm thứ nhất thì đó là miễn phí nó đánh thẳng vào bản năng sinh tồn, phản ứng trong vô thức trước sự khan hiếm. Tức là con người thì có bản năng luôn hướng về việc tối ưu hóa lợi ích của bản thân và tránh những cái sự rủi ro. Khi thấy một thứ gì đó miễn phí, não bộ lập tức kích hoạt vùng khen thưởng, vùng an toàn và hệ thống dopamine, khiến cho con người cảm thấy thỏa mãn ngay lập tức mà không cần phân tích sâu thêm. Còn với luận điểm thứ hai là việc mà con người chối bỏ cái giá phải trả, là nó là một cái cơ chế phòng vệ tâm lý để trốn tránh cảm giác tội lỗi hay trách nhiệm. Phân tích điều này thì nó cũng dễ hiểu thôi. Con người luôn nghĩ rằng sẽ luôn được nhận miễn phí những gì đến từ tài nguyên thiên nhiên, nhưng lại không nghĩ về cái giá phải trả tương xứng. Nếu chúng ta không biết giữ gìn và bảo tồn, thì thiên nhiên làm sao tiếp tục nuôi dưỡng chúng ta nữa? Vì tài nguyên thiên nhiên đâu phải là vô hạn. Nhưng khi con người chỉ muốn nhận mà không chịu chi trả, thiên nhiên sẽ suy kiệt. Và cái giá ấy nó luôn đắt hơn những gì mà chúng ta tưởng. Những người làm hoạt động môi trường khi lên tiếng thì luôn gặp phải rào cản từ cộng đồng, rằng họ đang đi gieo rắc nỗi sợ hãi không cần thiết. Và cộng đồng lý luận rằng thiên nhiên vốn luôn như vậy mà, sao con người lại phải quan tâm? Đặc biệt là những người ở vùng không chịu ảnh hưởng lại càng bàng quan và né tránh thực tế. Một sự thật đáng buồn là họ cũng luôn bào chữa bằng một lý do nghe rất chính đáng rằng con người không có đủ khả năng, hoặc chúng tôi cũng không biết cách hay không thể làm gì để thay đổi những vấn đề mà tầm ảnh hưởng của nó là vĩ mô. Luận điểm 3 là khi con người không nhìn thấy giá trị thật hay sự khan hiếm của tài nguyên mà họ đang sử dụng, thì họ sẽ không thấy lý do gì để giữ gìn, tiết chế hay biết ơn và nuôi dưỡng trở lại. Bởi vậy, đôi khi có những thứ trao tới cộng đồng mà miễn phí thì nhiều khi con người không nhìn thấy được giá trị thật sự của nó. Kim đã thực hiện rất nhiều những hoạt động miễn phí dành cho cộng đồng trong những năm qua để phục vụ mục đích sâu sắc hơn. Nhưng có những thứ để Kim tiếp nhận và xử lý, trên thực tế không chỉ tốn rất nhiều chi phí mà còn phải đợi may mắn để chờ được lịch nữa. Kim hay gọi là đủ duyên đấy. Vì Kim đặt những hoạt động xã hội và cộng đồng lên hàng đầu, cho nên những ca trị liệu hay những ca cần cố vấn, Kim chỉ nhận những vấn đề nghiêm trọng hoặc các ca bệnh đặc thù khó chữa bằng những phương pháp thông thường. Còn bệnh mà vẫn có thể đi bệnh viện hoặc dùng thuốc để qua khỏi thì Kim lại không có thời gian để nhận. Mà thậm chí Kim còn tư vấn thêm về bác sĩ mà Kim quen hay là bệnh viện uy tín để cho người bệnh đi đến đó nữa. Mà để thực hiện được công cuộc cách mạng này, cống hiến phục vụ xã hội hay triển khai những hoạt động miễn phí với mục đích thuần khiết tốt đẹp cho lợi ích chung, thì phải thực sự có tự do tài chính và những cánh tay nối dài thì mới có thể thành công và duy trì bền vững. Kim cảm thấy mình may mắn khi mình đã bước đến được giai đoạn này và tự tin, tự hào rằng tất cả những công việc mà Kim cùng những người đồng hành đang thực hiện cho cộng đồng xã hội là những hành động cống hiến vô vị lợi cá nhân. Bởi vậy, sống ở thời đại này, con người cần phải tỉnh táo để nhận ra những mục đích đằng sau những hoạt động miễn phí, hay phải sẵn sàng trả giá cho cái giá phải trả ở những thứ mà bạn được nhận. Vì thực tế, không có điều gì thực sự là miễn phí cả.
như việc Kim trao đi những tri thức miễn phí về sức khỏe hay những hoạt động chữa bệnh từ thiện và nhiều hoạt động khác, thì cái giá mà bạn phải trả là đánh đổi những thói quen cũ tiêu cực, thay đổi nhận thức, thì bạn mới nhận về được giá trị của mục đích thật sự mà Kim muốn trao đi. Các bạn thân mến, dù cuộc sống hiện đại không cho phép ai được dừng lại, ai cũng phải mưu sinh, phải chu toàn cuộc sống, nhưng liệu không có đủ sức khỏe và tinh thần minh mẫn thì chúng ta cố gắng được đến lúc nào? Chúng ta sống như thể chúng ta là bất tử, như thể mình sẽ luôn có thêm thời gian và chỉ cần cố thêm một chút nữa là có thể chuẩn bị đủ tiền và sống một cuộc đời bình yên. Như thể thiên nhiên có thể đợi chờ. Nhưng sự thật thì không phải như vậy đâu. Thiên nhiên sẽ không chờ ai cả. Khi nó lên tiếng, nó sẽ không hỏi trước. Thử nghĩ, những người dân ở Myanmar có dữ liệu trước được những sự kiện tang thương, đau lòng sẽ xảy ra chỉ sau một đêm. Cho dù trước đó họ vẫn đang hưởng thụ những niềm vui trong sự thảnh thơi, yên bình. Các bạn ạ, trái đất là một môi trường sống chung. Chúng ta hít thở trong một bầu trời. Không có chuyện nước khác có thảm họa thiên nhiên thì nước mình may mắn sẽ không đâu. Tương lai là một điều khó đoán. Việc ta có thể làm là chuẩn bị tốt nhất cho những gì có thể xảy ra. Không ít lần Kim đã tự hỏi mình rằng liệu tất cả những điều mình đang làm nó có ý nghĩa gì không? Không phải Kim muốn được công nhận. Kim không cần danh hiệu hay sự nổi tiếng nông nổi, mà bởi vì Kim mang trong tim mình một hy vọng rằng nếu chỉ cần một người hiểu, một người thực hành có kết quả, người đó sẽ truyền đi cho những người tiếp theo, và từ đó ngọn lửa sẽ lan rộng. Nhưng sự thật là ngọn lửa ấy vẫn chưa đủ lớn để làm tan đi cái lạnh của sự thờ ơ đang bao phủ cả hành tinh này. Bạn biết không, có rất nhiều người tin rằng họ yêu thiên nhiên, nhưng họ yêu thiên nhiên như một tấm ảnh đẹp. Họ sẵn sàng đi du lịch tới những nơi có cây xanh, có cát trắng, biển vàng, có mây trắng, rồi chụp hình, sống ảo, quay clip, check-in. Nhưng họ chưa sẵn sàng để thay đổi thói quen, không sẵn sàng để lắng nghe, để kết nối với tiếng nói từ mặt đất. Có nhiều người cũng thích nghe về câu chuyện chữa lành. Nhưng khi Kim nói rằng để chữa lành thật sự thì cần phải thay đổi lối sống. Chỉ cần làm khác đi thì kết quả mới khác được. Nghe đến đó là họ bỏ cuộc. Vì điều đó khó, vì điều đó đòi hỏi sự kỷ luật. Cái cách mà bạn dám đối diện và dám dấn thân. Có nhiều người cũng hỏi Kim về sức khỏe. Nhưng khi Kim bảo rằng sức khỏe thật sự bắt đầu từ bên trong, họ bảo mơ hồ quá. Họ chỉ muốn một viên thuốc, một giải pháp nhanh, hay một ai đó cứu họ để họ sớm quay trở lại cuộc sống bình thường quen thuộc. Rồi mỗi lần thiên nhiên rung lên, Kim lại có thêm một vết nứt ở trong lòng. Mỗi khi có tin về một đợt thiên tai, Kim lại tự hỏi một câu hỏi chưa có lời đáp. Tại sao sự thật lại không chạm được đến nhiều người hơn? Tại sao con người chỉ quan tâm đến mọi thứ khi đã quá muộn? Nhưng Kim vẫn luôn tin vào con người. Kim tin vào thế hệ trẻ, những người đang bắt đầu đặt câu hỏi khác đi. Kim vẫn tin vào những người đang âm thầm sống tỉnh thức. Dù có ai biết đến tên họ hay không, Kim vẫn tin rằng sức mạnh của cộng đồng, dù nhỏ hay lớn, nhưng chỉ cần thật lòng, chân thành và kiên định, thì chúng ta sẽ tạo nên kỳ tích. Nếu bạn đã nghe đến đây, có lẽ trong tim bạn đang có điều gì rung lên. Có thể là một nỗi buồn, một cảm giác có thoáng chút bất lực giống như Kim. Có thể là một câu hỏi, tôi có thể làm gì khác đi? Hoặc chỉ đơn giản là một sự im lặng trong lòng mà lâu rồi bạn chưa cảm thấy.
Kim muốn nói với bạn điều này từ tận đáy lòng của mình. Bạn không cần phải trở thành một nhà hoạt động môi trường. Bạn không cần từ bỏ hết tất cả để đi đâu đó sinh sống. Bạn cũng không cần làm điều gì đó lớn lao, kỳ vĩ. Bạn chỉ cần bắt đầu từ chính mình, từ hơi thở đầu tiên, từ cách mà bạn ăn uống, từ những gì bạn tiêu thụ, bạn nói, bạn nghĩ mỗi ngày. Chúng ta thật sự đã sống quá lâu trong một guồng quay không có điểm dừng. Chúng ta đã đánh đổi sự sống lấy sự tiện nghi. Chúng ta đã quá quen với việc tiêu thụ mà quên rằng mỗi lần chúng ta tiêu một món gì đó là đang thu về một hệ quả nào đó nhất định. Và bây giờ chính là lúc ta cần dừng lại. Không phải để than vãn hay sợ hãi, mà để lắng nghe, để quan sát. Lắng nghe trái đất, lắng nghe chính mình, lắng nghe nhau. Khi Kim ở Himalaya, có những buổi tối Kim không biết mình có sống qua khỏi đêm đó hay không. Cơ thể lạnh cứng, thiếu oxy, mạch chậm lại, tim thì đập rất là yếu. Kim ở đó, không có gia đình, bạn bè, không y tế. Chỉ có một người bạn đồng hành và bầu trời đầy sao, cùng một câu hỏi vang lên trong đầu. Nếu sáng mai tôi không tỉnh lại, thì những gì tôi sống đã đủ chưa? Và thật kỳ lạ, Kim không sợ chết. Kim chỉ tiếc rằng mình vẫn chưa truyền được hết những điều cần nói. Tiếc rằng có quá nhiều người vẫn chưa kịp nghe. Tiếc rằng hành tinh này vẫn đẹp đến như thế mà. Nhưng con người thì lại sống ngày càng xa cách. Kim đã trở về từ nơi lằn ranh của sự sống và cái chết, không phải để kể về một hành trình phi thường, mà để nhắc bạn một điều rằng bạn không bất tử, Kim cũng không. Chúng ta chỉ là những hạt bụi nhỏ trong cơn thở dài của vũ trụ. Và vì thế, từng lựa chọn sống của chúng ta đều quan trọng. Nếu bạn hỏi Kim, tôi nên bắt đầu từ đâu? Hãy bắt đầu từ sự tỉnh thức. Bắt đầu từ việc đặt tay lên ngực và tự hỏi, lối sống của tôi đang góp phần nuôi dưỡng hay hủy hoại hành tinh này? Những thói quen của tôi đang xây lên một tương lai tốt đẹp hay đang đẩy con cháu của tôi vào hiểm họa? Tôi có đang thực sự sống hay chỉ tồn tại theo quán tính của xã hội? Và nếu bạn đủ can đảm để trả lời thật lòng, bạn đã đi được nửa hành trình rồi. Kim không biết bao nhiêu trận động đất nữa sẽ xảy ra. Cũng không biết còn bao nhiêu sinh mạng nữa sẽ mất đi vì lũ lụt, hạn hán, chiến tranh, rồi sắp tới là dịch bệnh. Nhưng Kim biết chắc một điều rằng, nếu từng người bắt đầu thay đổi, từng hành động nhỏ, từng suy nghĩ đúng, từng hơi thở trong sự tỉnh thức, thì tương lai sẽ khác. Không ai có thể cứu lấy hành tinh này một mình. Nhưng nếu mỗi người làm tốt phần việc của mình, không đổ lỗi, không chờ đợi, thì phép màu chắc chắn sẽ xảy ra. Kim vẫn đang sống, vẫn đang thở, vẫn đang viết, vẫn đang nói, đang lan tỏa dù chỉ là một giọt nước nhỏ trong đại dương. Nhưng Kim tin rằng sẽ có một thế hệ lớn lên và nói rằng, chúng tôi đã nghe và chúng tôi đã chọn khác đi. Nếu bạn là người đó, hoặc nếu bạn cảm thấy mình có thể trở thành người đó, Kim xin gửi tới bạn tất cả niềm tin và tình yêu trong trái tim của mình. Hãy tiếp tục. Dù ít ai đi cùng, dù đôi khi bạn mệt mỏi, dù thế giới chưa thể đổi thay ngay lập tức, nhưng hãy nhớ rằng mọi hạt giống đều cần thời gian để nở hoa. Mọi lời thì thầm từ lòng đất rồi sẽ đến lúc được lắng nghe. Bạn hãy hỏi bản thân mình một câu hỏi cuối cùng.
Mình đã sẵn sàng để trả giá cho mọi điều sắp diễn ra hay chưa? Hay sẽ phó mặc và chịu đựng? Nếu câu trả lời là có, hãy dấn bước để thay đổi ngay từ hôm nay. Hãy nhận lấy món quà từ Kim. Hãy thực hành Hamareth vì nó là miễn phí và nó là tấm khiên cho sức khỏe toàn diện của thời kỳ đầy biến động này. Nó thật sự sẽ có ích cho bạn để bạn cùng Kim, cùng tất cả dũng cảm tiếp tục bước đi. Chỉ cần thực hành, kết quả sẽ đến. Khi ấy, hãy cất lên tiếng nói của riêng bạn. Hãy mang đến sự giúp đỡ cho những người khác nữa. Không phải là vật chất, không phải là tinh thần, mà là cơ hội để sinh tồn một cách khỏe mạnh. Nếu bạn muốn cùng Kim lan tỏa Hamareth, hãy đừng ngần ngại mà chia sẻ với Kim nhé. Chúng ta sẽ cùng sẵn sàng trả giá cho quá khứ để hướng tới một tương lai thật rộng mở ở phía trước. Cảm ơn bạn đã ở lại đến lúc này. Nếu podcast này đã chạm đến trái tim của bạn, hãy chia sẻ nó với người bạn yêu thương. Không cần nói nhiều, chỉ cần gửi và để người đó lắng nghe theo cách riêng của họ. Bên cạnh đó, như thường lệ, nếu bạn chưa đăng ký kênh, hãy ấn vào nút đăng ký ở phía dưới và đừng quên bật chuông thông báo để khi có nội dung mới, YouTube sẽ thông báo ngay cho bạn. Hẹn gặp lại bạn vào mỗi tối thứ 6 hàng tuần tại Vajna Podcast, nơi chúng ta lại cùng nhau khám phá những điều thú vị về sức khỏe và cuộc sống. Chúc bạn một buổi tối dịu dàng, một hơi thở sâu và một giấc ngủ yên bình. Tôi là Vajna Thiên Kim, một người đang sống, đang yêu thương, đang lo lắng và vẫn đang tin.